Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với Nazi Kiếm Hiệp và Huyền Sử, nơi mọi câu chuyện đều có thể trở thành một màn võ lâm tranh bá. Hôm nay, chúng ta cùng nhấc chén trà và bàn về một tác giả đã biến việc đấu kiếm thành nghệ thuật, đó chính là Kim Dung, huyền thoại của nền võ hiệp Trung Quốc. Nhưng đừng nhầm, Kim Dung không chỉ kể chuyện võ lâm đầy kịch tính để chúng ta chém gió trong quán nước chè. Ông còn tinh tế lồng ghép những tầng ý nghĩa sâu xa, mà nếu không động não, bạn có thể bỏ lỡ những thông điệp cực đỉnh. Một trong những phân cảnh kinh điển chính là luận kiếm Hoa Sơn. Nghe có vẻ chỉ là võ công tranh tài, nhưng thực ra nó như một bữa tiệc ngoại giao thời cổ, nơi mỗi cao thủ đại diện cho một quốc gia, một nền văn hóa riêng biệt. Thú vị chưa? Chúng ta có thể tưởng tượng Hoa Sơn khi ấy chẳng khác nào Liên Hiệp Quốc phiên bản kiếm hiệp. Chỉ thiếu mỗi phiên dịch viên, từng nhân vật xuất hiện với võ công, tính cách và xuất thân độc đáo như thể Kim Dung mượn họ để vẽ nên bức tranh thế giới thời bấy giờ. Từ những cú chém bén ngọt như lời phê bình văn hóa, đến các pha lật kiếm đầy ẩn ý về mâu thuẫn quốc gia, mỗi chiêu thức đều chứa đựng tầng tầng lớp lớp thông điệp. Hãy cùng ngồi xuống, vừa nhâm nhi trà nóng, vừa giải mã những ẩn ý thâm sâu mà chỉ có một bộ óc như Kim Dung mới nghĩ ra. Ai mà biết được, có khi bạn sẽ nhận ra rằng mỗi lần đọc Kim Dung là một lần đi du lịch vòng quanh thế giới mà không cần visa. Vương Trùng Dương và Toàn Chân Giáo. Trong giang hồ truyền kỳ, có một nhân vật xuất quỷ nhập thần, được cả võ lâm kính nể, mang tên Trùng Dương chân nhân. Nghe cái tên thôi cũng thấy đặc biệt rồi, đúng không? Nhưng bạn có biết nguồn gốc tên gọi Trùng Dương là từ đâu không? Thì ra, ông họ Vương, hồi nhỏ từng ăn phải bã nhân sâm. Vâng, nhân sâm bổ nhưng ăn sai cách thì như tự nộp mạng. Sau màn thập tử nhất sinh ấy, ông sống sót thần kỳ, nên mới có biệt danh Trùng Dương kiểu như hồi sinh lần nữa. Một cái tên, một câu chuyện, vừa đậm chất đông y, vừa ẩn chứa triết lý sống của Trung Hoa, sâu sắc, uyên thâm, nhưng cũng lắm rủi ro tiềm ẩn. Trùng Dương chân nhân không chỉ xuất sắc trong việc chọn tên độc lạ mà còn là quán quân của cuộc luận kiếm Hoa Sơn nơi cao thủ tứ phương hội tụ. Ông giành được bí kíp võ công đệ nhất thiên hạ, nhưng lại không thèm truyền cho đệ tử. Ủa, kiểu như có vàng trong tay nhưng lại khóa tủ kỹ, không để ai xài chung vậy đó. Hậu quả là phái Toàn Chân, dù từng hô mưa gọi gió, cũng dần mờ nhạt trên võ lâm. Đây chẳng phải là cách mà Kim Dung ngầm so sánh với Trung Quốc xưa, từng là siêu cường nhưng rồi sức mạnh ấy cũng dần mai một sao. Việc giành được bí kíp nhưng không truyền bá rộng rãi, vì sợ rằng nó sẽ trở thành tà đạo, thật ra nghe cũng hợp lý. Nhưng thử nghĩ mà xem, chẳng khác nào Trung Quốc phát minh ra thuốc nổ mà chỉ để đốt pháo hoa, trong khi các nước phương Tây lại chế ra đại bác để làm bá chủ. Thật là một bài học về việc chơi lớn hay nhỏ trong lịch sử. Tuy nhiên, Toàn Chân Giáo cũng không hoàn toàn mờ nhạt. Bên trong vẫn xuất hiện một vài nhân tài sáng giá, nhưng đáng tiếc, chẳng ai có thể vươn tầm để trở thành ông hoàng võ lâm. Điều này như Kim Dung đang ám chỉ rằng, Trung Quốc, dù có tiềm lực và nhân tài, vẫn thường dừng chân ở hạng 2, không đủ để tranh đua sòng phẳng với những siêu cường quốc. Đỉnh điểm của Toàn Chân Giáo chính là nhân vật Chu Bá Thông lão ngoan đồng. Một người võ công thượng thừa, tài nghệ đầy mình, nhưng tính cách thì như một đứa trẻ, nghịch ngợm, thiếu nghiêm túc và đôi lúc chỉ biết làm trò cười. Phải chăng Kim Dung đang khéo léo nhắn nhủ rằng, Trung Quốc trong mắt phương Tây thời bấy giờ cũng giống hệt như lão ngoan đồng, đông dân, tài năng, nhưng không quá nghiêm nghị hay đủ uy quyền để lãnh đạo thế giới. Đông Tà và Đào Hoa Đảo. Nếu bạn nghĩ Hoa Anh Đào chỉ là thương hiệu độc quyền của Nhật Bản, thì rõ ràng bạn chưa từng nghe qua Đào Hoa Đảo, ngôi nhà trứ danh của Đông Tà Hoàng Dược Sư. Ông sống biệt lập trên hòn đảo đầy hoa đào, tựa như một phiên bản thu nhỏ của xứ Phù Tang giữa lòng biển Đông. Nói vui thì, trong khi các cao thủ khác tung hoành khắp Trung Nguyên, Đông Tà lại chọn con đường ở ẩn trên đảo. Chẳng khác nào Nhật Bản thời kỳ Tokugawa, cô lập trong đại dương bao la. Thuở thiếu thời, Đông Tà đã từng vượt sóng gió để học các bí kíp võ công tại Trung Nguyên. Điều này làm ta liên tưởng đến những khiển tùy sứ và khiển đường sứ các phái đoàn Nhật Bản đã lặn lội sang Trung Quốc thời nhà Tùy và nhà Đường để học hỏi văn hóa. Nhưng đừng vội nghĩ rằng ông chỉ biết sao chép bài vở. Đông Tà không dập khuôn, mà luôn biến hóa, sáng tạo ra phong cách riêng. Đây chính là hình ảnh phản chiếu của tinh thần Nhật Bản, học hỏi từ người khác, nhưng phải tạo ra phiên bản độc nhất vô nhị cho mình. Tuy nhiên, tính cách của Đông Tà lại hơi khó đoán. Ông có phần quái dị, sẵn sàng sử dụng thủ đoạn tàn nhẫn để đạt mục đích. Nghe đến đây, có phải bạn đang liên tưởng đến hình ảnh người Nhật trong thời kỳ xâm lược đầy quyết đoán? Hiệu quả, nhưng cũng không thiếu phần mưu mô. Thêm vào đó, cách ông quản lý đồ đệ cũng không hề đơn giản. Phạm lỗi, ăn phạt, nhưng làm gì thì làm, ông luôn che chở họ đến cùng, không để bất kỳ ai xâm phạm. Tình thầy trò này không khỏi khiến ta nghĩ đến sự trung thành tuyệt đối của người Nhật với thiên hoàng, một lòng, một dạ, không phản bội. Qua nhân vật Đông Tà, Kim Dung không chỉ xây dựng một cao thủ đầy bí ẩn, mà còn khéo léo lồng ghép hình ảnh nước Nhật, một quốc gia học hỏi, tự phát triển
vừa quyết đoán vừa khó lường. Tây Độc và Võ Lâm Trung Nguyên, giữa những nhân vật chính phái nghiêm trang và đầy đạo lý, Tây Độc Âu Dương Phong xuất hiện như một cơn gió lạnh phương Tây thổi ngang qua Võ Lâm. Ông đại diện cho hướng Tây, còn biểu tượng là con rắn hình ảnh quen thuộc trong văn hóa phương Tây, gắn liền với y học, khoa học, sự thông thái và một chút xảo quyệt. Câu chuyện về Tây Độc bắt đầu từ thời nhỏ, khi ông uống máu rắn như người khác uống trà. Đúng vậy, thay vì gặm bánh bao, ông lại chọn thực đơn độc nhất vô nhị này để bổ sung năng lượng. Hành động này không khỏi khiến ta liên tưởng đến sự phát triển mạnh mẽ của phương Tây, hấp thụ tri thức, văn hóa và mọi nguồn lực để ngày càng lớn mạnh như thổi. Phong cách chiến đấu của Tây Độc cũng có một không hai. Ông sử dụng đủ loại độc dược và chiêu thức quái dị, khiến bất cứ cao thủ nào đối mặt cũng phải thở oxy. Đúng chuẩn phong cách phương Tây, mạnh mẽ, sáng tạo và chẳng hề bận tâm đến những ràng buộc truyền thống. Nếu các môn phái khác chăm giữ gìn quy củ võ lâm, thì Tây Độc cứ thế mà tung hoành làm gì cũng phải độc lạ mới chịu. Không chỉ có vậy, Tây Độc từng nhiều lần tấn công toàn chân giáo, như cách các cường quốc phương Tây từng hỏi thăm Trung Quốc bằng chiến thuyền và súng ống. Tuy quái dị, ông lại cực kỳ hiệu quả, dù bị cả giang hồ nhìn với ánh mắt cảnh giác, không ai dám phủ nhận sức ảnh hưởng khủng khiếp của nhân vật này. Khi nhắc đến Tây Độc, không thể không nói đến cậu cháu trai Âu Dương Khắc và Đoàn Tùy Tùng của Mạn Đà Sơn Trang. Đây chẳng phải là hình ảnh thu nhỏ của phương Tây, xuất hiện không chỉ một mình, mà luôn có sự liên minh, hợp tác để tạo thành sức mạnh tập thể. Đâu chỉ là một cao thủ đơn độc, mỗi lần Tây Độc ra trận là cả một đội hình quốc tế theo sau, đủ khiến bất cứ đối thủ nào cũng phải kiêng dè. Và rồi, khi hành trình bôn ba của ông kết thúc, Tây Độc vẫn giữ được phong thái oai phong, lẫm liệt. Hình ảnh ấy chẳng khác nào những đế quốc phương Tây, dù bị lịch sử lật đổ, vẫn để lại dấu ấn không thể phai mờ trong lòng nhân loại. Đúng là một nhân vật đặc biệt, đủ sức khiến cả võ lâm vừa sợ vừa nể. Bắc Cái và quốc tế cộng sản. Nhắc đến Bắc Cái Hồng Thất Công, người ta dễ dàng liên tưởng đến hình tượng một vị bang chủ phong trần, giản dị nhưng đầy khí chất lãnh đạo. Nhưng khoan đã, nếu chúng ta đặt một cặp kính, tư tưởng chính trị lên, bạn sẽ thấy ngay ông chính là biểu tượng sống động của quốc tế cộng sản. Đầu tiên, hãy nhìn vào tổ chức cái bang, đúng chuẩn vô sản chính hiệu. Họ là những người ăn mày nhưng không hề lộn xộn, cơ cấu tổ chức rõ ràng, phân cấp chặt chẽ từ bang chủ, trưởng lão đến đệ tử. Với quy mô trải khắp võ lâm, cái bang chẳng khác nào một tổ chức quốc tế mạnh mẽ, đoàn kết và luôn đói nhưng không nghèo ý chí. Nếu so sánh với quốc tế cộng sản, thì đúng là sinh đôi thất lạc. Về võ công, đả cầu bổng pháp và cây gậy đả cầu bổng cây gậy đánh chó huyền thoại chính là biểu tượng của sự phản kháng. Chống lại cường quyền, tiêu diệt tham nhũng và bảo vệ lẽ phải nghe quen không? Đúng rồi, chẳng khác nào khẩu hiệu của quốc tế cộng sản, đả đảo tư sản và đế quốc tay sai. Tinh thần này thấm nhuần trong từng chiêu thức, khiến kẻ thù phải khiếp sợ mà không cần đến súng đạn. Tuy nhiên, tổ chức nào cũng có lúc lục đục, nội bộ cái bang từng xảy ra không ít mâu thuẫn, chia rẽ. Cảnh này chẳng khác nào những cuộc đấu đá nội bộ của Đảng Cộng sản Liên Xô thời kỳ trước, với đủ mọi màn drama từ quyền lực đến tư tưởng. Nhưng dù thế nào, họ vẫn đứng vững nhờ tinh thần đoàn kết chung. Và bây giờ, đến phần thú vị nhất, Hồng Thất Công và các nhân vật chính. Bang chủ giản dị, thích ăn gà nướng hơn là bàn chuyện chính trị, nhưng lại đầy uy quyền, phải chăng ông là phiên bản kiếm hiệp của Lenin? Còn Hoàng Dung, cô gái thông minh, mưu lược và luôn biết cách xử lý mọi tình huống, liệu có phải hình ảnh ẩn dụ của Stalin, người dám làm mọi thứ để giành lấy quyền lực tối cao? Qua nhân vật Bắc Cái và tổ chức cái bang, Kim Dung không chỉ vẽ nên một câu chuyện võ lâm đầy màu sắc, mà còn khéo léo gửi gắm tầng ý nghĩa lịch sử sâu sắc. Phải chăng, ông đang nhắn nhủ rằng dù bạn cầm cây gậy đánh chó hay đứng đầu một cường quốc, thì tinh thần đấu tranh vì lẽ phải vẫn luôn là điều quan trọng nhất? Nam Đế và con đường thành thiền sư. Trong thế giới võ lâm đầy những màn tranh đấu khốc liệt, Nam Đế Đoàn Chí Hưng xuất hiện như một làn gió nhẹ giữa sa mạc cát nóng thanh tịnh, hiền hòa và có chút lạ lùng. Nhưng khoan, đừng để vẻ ngoài trai tinh ấy đánh lừa bạn. Nam Đế thực chất là một ẩn dụ thú vị về Thái Lan, với câu chuyện gói gọn cả lịch sử văn hóa trong từng bước chân võ lâm. Hồi trẻ, Nam Đế không phải lúc nào cũng Phật tính như bây giờ. Ông từng bôn ba đến Trung Nguyên học võ, học văn và hấp thụ văn hóa, chẳng khác nào những du học sinh chăm chỉ. Việc này ám chỉ giai đoạn Thái Lan chịu ảnh hưởng sâu sắc từ Trung Quốc trong lịch sử. Nhưng đừng tưởng ông chỉ học một nơi. Sau đó, Ngài lại chuyển hướng, nhờ một vị thầy tu từ Ấn Độ chỉ dạy. Tương tự như cách Thái Lan gắn bó sâu sắc với văn hóa Ấn Độ, đặc biệt là Phật giáo. Đúng là đầu đội nón lá, chân đạp hai nền văn minh học đâu cũng tốt, miễn là tinh hoa. Nam Đế vốn xuất thân là một vị vua, biểu tượng rõ ràng của Thái Lan, quốc gia hiếm hoi trên thế giới hiện nay vẫn duy trì được chế độ quân chủ. Nhưng thay vì giữ ngai vàng để tận hưởng quyền lực, ông lại quyết định xuất gia, từ bỏ vương miện để trở thành một thiền sư, sống đời thanh tịnh.
Hành động này chẳng khác nào cách Thái Lan lấy Phật giáo làm cốt lõi tinh thần, giữ gìn một nét văn hóa không bao giờ phai nhạt. So với các cao thủ khác trong giang hồ, Nam Đế chẳng thích tranh giành hay gây chiến. Ông chẳng thèm đụng đến gươm đao, cũng không thèm để tâm đến những thị phi. Nhưng khoan, đừng nghĩ rằng ông yếu đuối hay nhu nhược. Chính sự thanh tịnh, nhẹ nhàng ấy lại là sức mạnh lớn nhất của Nam Đế, giúp ông đứng vững trước mọi sóng gió võ lâm. Ông đúng chuẩn nước chảy đá mòn, chẳng cần gào thét cũng đủ khiến người khác phải kính nể. Điều đặc biệt hơn, Thái Lan hình ảnh mà Nam Đế đại diện cũng chính là quốc gia duy nhất trong khu vực Đông Nam Á không bị thực dân xâm chiếm. Phải chăng Kim Dung muốn nói rằng, đôi khi không cần chiến đấu, chỉ cần giữ tâm mình bình an và hòa thuận với xung quanh, bạn cũng có thể trở thành một thế lực mạnh mẽ. Dương Quá từ Tây Cuồng đến siêu cường võ lâm. Trong thế giới võ lâm đầy rẫy những nhân vật máu mặt, nếu cần tìm một người có phong thái vừa nổi loạn, vừa sáng tạo, lại hơi ngông, thì không ai xứng đáng hơn Dương Quá Tây Cuồng. Và nếu ví von, cuộc đời Dương Quá chẳng khác nào hành trình nước Mỹ từ thuở bé con đến khi thành siêu cường toàn cầu. Hãy bắt đầu từ thuở nhỏ. Dương Quá theo học Tây độc Âu Dương Phong và còn nhận ông làm cha nuôi đúng kiểu di sản từ phương Tây. Nước Mỹ cũng vậy, xuất thân từ châu Âu, thừa hưởng văn hóa Tây phương, nhưng rồi tự đi con đường riêng. Nhưng đừng nghĩ Dương Quá là người chỉ biết học lỏm. Với sự danh mãnh và bản lĩnh, anh sớm chứng minh mình có thể tự sáng tự làm, chẳng khác nào Mỹ, một quốc gia biết cách dùng trí thông minh để trở thành thương nhân số 1 trên bàn đàm phán quốc tế. Điểm đặc biệt của Dương Quá chính là khả năng học hỏi tinh hoa từ khắp nơi. Anh không ngừng kết hợp các tuyệt kỹ võ học từ nhiều môn phái, rồi biến chúng thành sức mạnh của riêng mình. Đây chẳng phải hình ảnh nước Mỹ chuyên mượn cái hay từ khắp nơi, biến thế giới thành thư viện tri thức, để rồi sáng tạo ra những công nghệ và thành tựu vượt bậc. Và rồi, Dương Quá không dừng lại ở việc học. Khi về già, anh tự sáng tạo võ công, đánh bại các cao thủ, trở thành biểu tượng hành hiệp trượng nghĩa. Hình ảnh này gợi nhớ nước Mỹ khi đạt đến đỉnh cao, không chỉ lo cho mình mà còn vươn ra giúp đỡ các quốc gia khác, dĩ nhiên có điều kiện. Phải công nhận, Dương Quá và Mỹ đều có chung một phong cách, giúp ai thì giúp, nhưng phải nể trước đã. Một điểm thú vị nữa, Dương Quá từng học võ tại phái Cổ Mộ, một môn phái biệt lập. Sống trong núi, không giao du với thế giới bên ngoài. Đây chẳng phải là biểu tượng của Mỹ thời kỳ đầu sao? Một nước Mỹ trung lập, chủ trương không dây vào rắc rối, chỉ muốn phát triển riêng. Nhưng rồi, cũng giống như Dương Quá sau này xuống núi để tung hoành, nước Mỹ bước ra thế giới và nhanh chóng chiếm lĩnh vị thế siêu cường. Cuối cùng, cái biệt hiệu Tây Cuồng của Dương Quá không chỉ là lời khẳng định của giang hồ mà còn là lời tuyên bố đầy ngạo nghễ, Mỹ, Dương Quá đã vượt mặt Tây độc Âu Dương Phong, tức là châu Âu, để trở thành người lãnh đạo toàn cầu. Với võ công mạnh mẽ, tuổi trẻ nhiệt huyết và sự tự tin không ai bì nổi, Dương Quá đã khiến cả giang hồ phải nể phục, như cách nước Mỹ luôn đứng đầu trên thế giới hiện đại. Vậy là chúng ta vừa đi qua những tầng ý nghĩa thâm sâu ẩn sau các nhân vật thuộc thiên hạ ngũ tuyệt của Kim Dung. Nhưng khoan đã, các bạn thấy thế nào? Có phải tôi đã bỏ sót nhân vật nào không? Hay còn điều gì thú vị mà bạn nghĩ tôi chưa nhắc đến? Nếu bạn cảm thấy có nhân vật nào xứng đáng được đưa vào ánh sáng spotlight, hãy để lại bình luận bên dưới nhé. Biết đâu ý kiến của bạn sẽ trở thành nội dung cho video tiếp theo. Thế mới vui chứ, đừng ngần ngại nhảy vào bàn luận, vì kiếm hiệp không chỉ là câu chuyện giang hồ, mà còn là nơi để chúng ta chém gió và mở mang đầu óc. Hãy để những bí mật và góc nhìn mới về Kim Dung luôn được khám phá cùng nhau. Cảm ơn các bạn đã kiên nhẫn ngồi trà đạo cùng tôi đến tận đây. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo, nơi những câu chuyện kiếm hiệp sẽ tiếp tục được lật mở theo cách vừa nghiêm túc, vừa dí dỏm, nhưng luôn đầy bất ngờ. Xin chào và chúc các bạn liền công thành cao thủ nhé.